sắp sang Việt Nam. Anh sắp sang Việt Nam. Sang, sang, sang là qua de ý. Sắp sang, khoai qua. Anh sắp sang Việt Nam. 我快要过越南, 意思是我快要去越南. Đi, đi, sắp đi, khoai chị. Anh sắp đi Sài Gòn. Anh sắp đi Sài Gòn. 我快去西贡. Đến, đến, tạo. Sắp đến, sắp đến, khoai tạo. Sắp đến Tết rồi. Sắp đến Tết rồi. Khoai tạo chuẩn chỉa lạ. 你们学会了吗?